Không có nhậu nha. Có đám đó ba cái. Có gì nhiều không? Bây giờ hồi xưa thì phải kiếm đi đâu sao? Hôm nay một chuối nè. Thì ba cái này là tới cái đó. Hai cái này nó tới cái gì nó Hồi lúc có một cũng như lên Đây cầm mà lông đi. Bây giờ bạn, hôm nay không mua dâu. Tại vì dâu không mua bạc là phải mua rẻ. Tôi lột cái đũa chiều này. Tällä matrane przyjechał. Cái này bây giờ cái gì về rồi. Bên đâu? Quanh hết rồi. Ủa à, mua vào đây vào cái này đi ông có dưới này được. Thank you. Thank you. Có dầu chưa? Có dầu rồi đó nha. Một chút cắt rồi. Nè, cái chuối này nè, rồi tới cái khoai. Và đó nè. Yes. It was so great. Nè, cái này của chị đây nè. Để đĩa nha. Quy đâu rồi? Đây đứa rồi. Kêu đấy một là. How many? One, yes. Yeah. Của chị là trứng cá ngừ không ạ? Có dùng xúc xích không ạ? Chị có dùng xúc xích chà bông gì không ạ? Thêm xúc xích và xà bông mà được à? Vẫn được, vẫn 35.000 ạ. Thank you so much. Dạ, cảm ơn. Thank you. Một chuối sô cô la. Прямо слева. Где-то, да? Прямо слева.